anh em ơi. Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay lại với kênh của Văn Chiến Vlog. Thì ở clip ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái thách tắm cùng với nước đá. Ở đây ngoài trời có lên đến 30 đến 40 độ C. Ở đây mình có chuẩn bị túi đá này. Đấy, mình sẽ cho nước vào đây, cho túi đá vào. Đây các bạn thấy đây, cho nước đây. Đấy, cái túi là đủ rồi. Đấy, mình sẽ phá tan cái nóng bằng túi đá ngày hôm nay. Đấy, nó sẽ cứu tinh của mình. Ok, không nói nhiều nữa, bây giờ mình sẽ bắt đầu làm clip luôn cho các bạn xem nhé. Ok, bây giờ mình sẽ đổ nước vào đây cho đá này nó tan anh em nhé. Đấy, bây giờ mình cho nước nhiều đây. Bây giờ mình sẽ lấy cái đá này ra. Ủa, dài thế. Ui. Rồi. Wow. Ôi rồi anh em ạ. Còn nước vào đây thôi. Ôi xuống đi. Đấy. Ui. Em thấy là đây toàn đá thôi. Ui lại thế. Quá. Ui. Tại quá kia bạn. Mình sẽ cho một tí nước vào, đỡ lạnh. Ôi, đây rồi. Sẽ đợi đá tan ra một chút nhé. Ôi, cái này chắc không thể tắm đâu anh em ạ. Một lát nữa mình sẽ lấy cho mình một cái thử thách nữa, mình sẽ ngồi ở đây, mình sẽ ngồi vào cái chậu nước đá này. Lạnh lắm anh em ơi, lạnh quá. Ok rồi, bây giờ mình sẽ cho chân vào đây trước, nhúng chân vào đây trước. À không, mình sẽ cho mặt đấy trước chứ, nhúng chân thì bẩn quá, bây giờ mình sẽ cho mặt đấy trước anh em. Nào. Wow, với anh em ơi, nó lạnh mát như kiểu băng luôn, mát thật. Bây giờ mình sẽ nhúng tay vào, nhúng từng bộ phận trên cơ thể vào anh em nhé. Ôi lạnh đi. Anh em thấy dùng tay mình này, đây tay mình đỏ rồi đây, nó lạnh nó đỏ rồi đấy. Đấy. Bây giờ mình sẽ cho cái nhúng từ chân vào nha anh em nhá. Ôi. Ôi. Lạnh lắm. Lạnh quá. Rồi. Mình phải cho thêm một ít nước vào cho nó đỡ lạnh như này. Lạnh quá. Đấy, rồi. Đó, đấy là chậu nước đá của chúng ta nhé. Toàn đá thôi. Bây giờ sẽ làm cái thách cuối cùng này cho mình nha. Bây giờ mình sẽ ngồi vào cái chậu nước đá này. Đấy, để cho cảm nhận xem cho anh em biết này. Cái chậu nước đá này nó lạnh như thế nào anh em nhé. Đấy. Ngồi vào đây. Đấy, đủ thế. Nó lạnh lắm anh em ạ. Thật sự rất lạnh luôn. Nếu anh em mà không tin để thử ở nhà nhé, anh em phải mua túi đá về, cho một cái chậu đổ nước vào, anh em thấy nó lạnh như này. Còn bây giờ mình sẽ ngồi đây cho anh em xem. 1, 2, 3. Ôi. Ui lạnh thế. Ui. Không sao nữa chịu rồi anh em ạ. Ui.
May quá mình có mặc 2 quần, một quần này một quần bên trong nó cũng lạnh mấy anh em ạ. Ôi ôi mát thế, mát quá, ôi nằm đá quá, nằm đá quá. Ôi em ơi, thật sự rất là lạnh luôn nha anh em nhé. Đây anh em thấy đá này. Ui mình cũng dậy. Quá anh em ơi. Ui thật sự rất là lạnh luôn. Cảm giác này phê đến tít luôn đấy anh em ạ. Nhưng mà rất là phê. Đây. Giờ mình sẽ lấy đá này rồi mình đổ lên người cho anh em thấy được cái sự lợi hại của mình nha anh em nhé. Đấy. Rồi. Giờ mình sẽ đổ trong áo. Mình sẽ đổ trong áo chứ đừng áo. Thật nhá. Không biết nó đổ được không? 1 2 3. Ôi không đổ người đâu anh em ạ, lạnh lắm. Giờ mình sẽ đặt chân vào đây. Và ui không được, vẫn lạnh lạnh lắm. Ui được rồi. Giờ mình sẽ ngồi ở đây 30 giây để chứng tỏ cái sự gọi là mạnh mẽ của mình. 30 giây các bạn nhé. 30 giây 1 2 3. 30 giây bắt đầu. Ôi mình sẽ ngồi đây khoảng 1 phút nữa cho các bạn xem. Ui tôi lại đi thật đấy, đá hết ít luôn. Nhưng mà sao mình sẽ cố vào đây 1 phút. May quá. Bây giờ ngoài trời chỉ vào vòng 40 độ C, trong đây nữa. Ôi ôi, lạnh quá. 40 độ. Anh em ạ, 40 độ. Hay quá nhau. Ui hồi lạnh. Được 1 phút rồi đây anh em ạ, nhanh lắm. Đá thì cực kỳ là lạnh luôn. Anh em nào mà muốn phá tan cái nóng của mình thì mình lấy về mua cái đá 7 thôi. Đấy. Đây. Phê quá. Ôi chỉ 1 phút rồi anh em ạ. Ôi lạnh quá. Lạnh chết gì rồi. Không có cái đá này. Giờ mình sẽ làm quả cuối, mình sẽ lộn lên người đây anh em nhé. Lộn lên cái này lên người. Mạnh mẽ lên. Ở đây đá vãi bên ngoài. Đấy. Giờ mình sẽ làm cuối toàn buông này, từ cổ đến xuống. Đấy. Quá. Nào 3 2 1 rồi. Lại quá chắc kiểu hết rồi, cởi áo luôn. Lại vãi cả đái luôn anh em ạ. Ok, vậy là mình đã hoàn thành xong cái clip gọi là mình sẽ phá tan cái nóng bằng một ít đá rồi. Đấy, thì anh em nào cũng có ý tưởng hay ấy thì có thể comment bên dưới video rồi nhá. Mình sẽ thực hiện dần video cho các anh em xem. Bây giờ thì xin chào tạm biệt tất cả các bạn và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những clip tiếp theo. Bye bye.